đầy đủ dày rắc luôn. Tất cả đều là xịn chính hãng. Cái ngoài hơi mọc một tí. Loa được tháo ra từ xe BMW F10 sản xuất năm 2013. Cả các loa trên xe thì tháo ra đều có tết sản xuất tháng 10 năm 2013. Đây này, cover nó chép chính hãng. Duy nhất cái loa trung tâm là hơi móp một tí bởi vì chắc là do vận chuyển.